hoàng ở vùng đất bí ẩn của những xác chết khóc than. Trong rừng nhiệt đới Amazon mọc lên một loài nấm kỳ lạ. Đó là một loài nấm thuộc chi Amanita, một chi mà một số loài nấm độc nhất thế giới thuộc về. Bạn có lẽ đã nghe nói về mũ tử thần, thiên thần hủy diệt và có thể cả nấm ruồi. 3 lý do mà chúng ta dạy con cái không nên ăn những cây nấm mà chúng tìm thấy khi chơi ngoài trời. Chỉ một miếng cắn của hai loài đầu tiên có thể giết chết một người trưởng thành. Trên thực tế, chúng đã là chất độc ám sát các nhà vua trong suốt 1000 năm qua. Amanitas đã kết liễu hoàng đế La Mã Claudius, giáo hoàng Clement Sexime và Natalia Narishkina, vợ của sa hoàng Alexei. Chúng đã giết hoàng đế La Mã thần thánh Charles V. Cái chết của ông đã gây ra một cuộc chiến tranh tàn phá châu Âu trong suốt 8 năm. Một số người tin rằng ngay cả Siddhartha, chính là Đức Phật Gautama, cũng đã chết sau khi ăn một mẩu nấm thiên thần hủy diệt. Một miếng cắn của loại nấm thứ 3 trong danh sách đó có hậu quả khác. Bạn sẽ nhận ra nấm ruồi ở bất cứ đâu. Nó có thân cao, màu trắng với phần váy phồng lên và mũ màu đỏ tươi có đốm trắng. Điều thú vị là nó vừa gây ảo giác, vừa có độc. Các nền văn hóa bản địa ở nhiều nơi trên thế giới đã sử dụng loại nấm này trong các nghi lễ tâm linh trong nhiều thiên niên kỷ. Đối với một số người, nó là món quà thiêng liêng từ các vị thần. Nhưng nấm ruồi không phải là một loại thuốc giải trí vui vẻ như những cây nấm ma thuật mà bạn có thể mua tại các lễ hội. Tính chất kích thích tâm lý của nó xuất phát từ hợp chất muscimol, và hợp chất này, giống như chất mescaline trong cây xương rồng peyote, gây ra triệu chứng trúng độc tạm thời. Một người ăn nấm ruồi thường trải qua trạng thái mê man, chảy nước dãi, đổ mồ hôi quá mức, nói sảng và thỉnh thoảng là rối loạn tâm thần. Nhưng các pháp sư tin rằng việc thanh lọc mạnh mẽ này thông qua việc nôn dữ dội là cách thanh tẩy linh hồn khỏi sự tà ác. Khi các triệu chứng trúng độc thuyên giảm, ảo giác sẽ chiếm lĩnh và người đó đủ tinh khiết về mặt tâm linh để nói chuyện với các vị thần. Giờ đây, loại nấm Amanita mới này có quan hệ gần nhất với nấm ruồi. Nó sẽ không giết bạn nếu bạn ăn một chút, nhưng vấn đề là khi ăn vào, triệu chứng trúng độc mà nó gây ra không biến mất sau vài giờ. Những người ăn loại nấm này vẫn bị bệnh trong suốt quá trình tìm kiếm sự kết nối tâm linh. Vì vậy, ảo giác của họ thường biểu hiện dưới dạng quỷ dữ và những sinh vật ác mộng đáng sợ khác thay vì những thực thể từ thiên đường. Do đó, nhiều bộ lạc ở Amazon tránh xa loại nấm này. Cùng trong khu rừng mưa này có một loài rết màu cam. Ngoài kích thước của nó và xu hướng chui vào quần áo của những người đi bộ, nó thực sự không gây phiền toái cho con người và không có gì đặc biệt thú vị về nó. Ngoại trừ việc món ăn ưa thích của nó lại chính là loài Amanita mới này. Nó nhấm nháp cả ngày trên loài nấm, bài tiết chất độc gây ảo giác của nó vào các tuyến phân hủy và vô hiệu hóa chất độc. Nhưng cũng trong khu rừng đó có một con nhện rất kỳ lạ. Nó là một sinh vật sắc bén, mảnh khảnh với những chiếc chân đen bóng loáng như bôi dầu, lấp lánh dưới ánh mặt trời. Một họa tiết màu xanh nhạt tô điểm cho lưng nó như hình dạng một nụ cười độc ác, và một bộ tộc bản địa gọi nó là Orist-o, nghĩa là tiếng thét dài. Lúc đầu tôi không biết tại sao họ lại gọi nó như vậy. Tôi nghĩ rằng đó chỉ là vì những tiếng hét mà nó gây ra cho mọi người khi họ nhìn thấy nó lủng lẳng ngay phía trên đầu. Những con lớn nhất được ghi nhận dài khoảng 9 inch, nhưng người bản địa đảm bảo với tôi rằng chúng lớn hơn thế nhiều. Điều đáng sợ nhất về loài nhện này không phải là khả năng bám vào cổ những người đi bộ đường dài và bò lên tóc mà họ không hề hay biết. Và cũng không phải là nọc độc của nó, thứ có thể khiến một người trúng độc quằn quại trong nhiều ngày. Không, mà là sự thèm ăn của nó. Vị trí của nó trong chuỗi thức ăn là ngay trên loài rết cam, và nó chỉ ăn thịt rết cam vào một số thời điểm trong năm. Trong khi đi bộ đường dài qua khu rừng rậm, thỉnh thoảng bạn sẽ tìm thấy những cái vỏ dài và rỗng của món ăn vặt yêu thích của nó. Đó là lúc bạn biết nó đang ở gần. Hầu hết thời gian, những cây nấm bị bỏ qua, những con rết bị xua đuổi và những con nhện bị tránh xa. Nhưng khi đến đúng mùa và cả ba cùng phát triển, người Amadri phải giữ cho lửa cháy suốt đêm. Họ hát những bài ca để xoa dịu các vị thần và biểu diễn các điệu nhảy chiến tranh để xua đuổi nhện. Vào thời điểm này trong năm, nỗi sợ hãi lơ lửng trong không khí như hơi lạnh trước cơn bão.
Những tán cây rậm rạp làm cho ngày ngắn lại và mọi khía cạnh của cuộc sống đều được điều chỉnh bởi sự trở lại nhanh chóng của hoàng hôn. Ban đêm chỉ có những tia sáng màu cam bập bùng từ ngọn lửa đẩy lùi bóng tối đang vây hãm ngôi làng của họ. Tôi biết vì tôi đã chứng kiến. Tôi đã ở đó cùng với bạn tôi, Kristen, một sinh viên cao học ngành nhân chủng học, và Manny, người hướng dẫn của cô ấy. Cả hai đều từ trường đại học của tôi. Lúc đó, tôi là một nghiên cứu sinh sau tiến sĩ chuyên về nấm học, và ba chúng tôi đang thực hiện nghiên cứu thực địa trong một dự án về các nền văn hóa cô lập trong rừng Amazon. Cụ thể, chúng tôi đang nghiên cứu về các loại thuốc của họ. Amazon đầy những loài sinh vật chưa được khám phá, và với tư cách là một chuyên gia về nấm và các loại vi sinh khác, hy vọng của tôi là xác định được một loài mới và tạo dựng tên tuổi trong lĩnh vực của mình. Kristen và Manny giúp tôi hiểu được những khó khăn mà người bản địa ở đây phải đối mặt. Nhiều nền văn hóa ở đó đã đóng cửa với người ngoài, và nhiều nền văn hóa khác chưa bao giờ được tiếp xúc. Điều này khiến những người bên ngoài tin rằng người bản địa là lạc hậu, man rợ và trong một số trường hợp là vô nhân đạo. Rừng của họ bị phá hủy và đốt cháy để lấy gỗ hoặc làm đất nông nghiệp. Phụ nữ của họ bị bắt cóc và hãm hiếp. Đàn ông của họ bị tàn sát khi cố gắng bảo vệ nhà cửa. Chính phủ quốc gia không làm gì cả. Họ thậm chí còn tước bỏ nhiều quyền lợi của người bản địa và gọi họ là người rừng. Nhưng chúng tôi đã đi sâu hơn nhiều vào rừng rậm so với hầu hết những người ngoài cuộc từng đi. Lý do duy nhất khiến nhóm của chúng tôi được chào đón ở đó là vì Manny đã làm việc với các nhóm thổ dân địa phương trong vài thập kỷ. Người liên lạc của ông ấy, Oru, đã gặp chúng tôi tại một đầu đường mòn sau chuyến đi xe jeep kéo dài 3 giờ qua vùng hoang dã xanh tươi. Ông ấy đã đưa chúng tôi đi bộ đường dài nửa ngày để đến ngôi làng, và đến lúc đó, tôi đã nhìn thấy nhiều động vật hơn, nghe thấy nhiều tiếng động lạ hơn và phát hiện ra nhiều sắc thái xanh hơn tôi có thể tưởng tượng. 1 giờ trước khi chúng tôi đến, tôi nghe thấy một người đàn ông la hét và khóc lóc ở đằng xa. Oru lờ đi và đề nghị chúng tôi cũng làm như vậy. Chúng tôi dự định ở lại với người Amadri trong 2 tuần, trong khi thám hiểm khu rừng và ghi chép lại các loài thực vật và động vật quan trọng đối với văn hóa của họ. Chúng tôi đã lên lịch các cuộc phỏng vấn với Oru làm người phiên dịch. Thậm chí, chúng tôi còn được mời tham dự buổi lễ quan trọng nhất của người Amadri. Nhưng chúng tôi đã rời đi vào ngày thứ 5 sau khi mặt trời lặn. Tôi đã từ chối ở lại thêm dù chỉ 1 giây. Tôi không có đủ không gian ở đây để kể hết mọi chuyện, nhưng tôi muốn cho bạn thấy một phần những gì mà người dân nơi này phải đối mặt. Oru giục chúng tôi đi nhanh hơn trong giờ cuối cùng của chuyến leo núi đến ngôi làng. Ông ta liên tục nói rằng bóng tối đang đến và gần như nói về nó với một sự sợ hãi. Ban đầu, tôi nghĩ ông ta lo lắng vì có thể lạc đường, nhưng khi Oru bắt đầu thì thầm những lời cầu nguyện nghe như tiếng cầu khấn, tôi nhận ra rằng nỗi sợ của ông ta đến từ một thế lực tâm linh. Khu rừng nhường chỗ cho một khu phức hợp nhà gỗ, lợp mái tranh, và điều đầu tiên đập vào mắt tôi là một đống lửa lớn. Mọi người tụ tập quanh đống lửa trong một khoảng đất trống ở trung tâm ngôi làng. Phía trên họ, bao quanh rìa ngôi làng, là những người lính canh cầm đuốc, đứng trên các chòi canh cao chót vót. Một loạt tiếng la hét vang lên từ đám đông, và khi chúng tôi đến gần, tôi thấy một người phụ nữ đang được hộ tống qua đám người. Tất cả họ đều ôm và hôn cô ấy khi cô ấy đi qua. Họ khóc khi cô ấy hét lên. Cảnh tượng giống như một đám rước tang lễ ở quê, ngoại trừ ở đây không có quan tài, và thi thể thì vẫn còn sống. Người phụ nữ vùng vẫy chống lại những người hộ tống, van xin và la hét bằng một thứ tiếng mà tôi chưa từng nghe thấy. 3 người họ biến mất vào bóng tối ở rìa khu rừng, và sau vài phút, chỉ 2 người đàn ông trở lại. Cả hai đều rơi nước mắt khi đi ngang qua tôi. Cô ấy bị cắn, Oru thì thầm, lời nói chất chứa nỗi buồn. Bây giờ cô ấy thuộc về bóng tối. Một người đàn ông khác tên Arjo dẫn chúng tôi đến túp lều mà chúng tôi sẽ ở trong suốt thời gian lưu lại đây. Chúng tôi cố gắng hỏi anh ấy về người phụ nữ, nhưng anh bảo rằng trong văn hóa Amadri, nói về người đã khuất là điều cấm kỵ. Việc gọi tên cô ấy sẽ kéo linh hồn cô ấy trở về từ hành trình đến thế giới bên kia, khiến nó tức giận và ám ảnh người gọi. Khi tôi chỉ ra rằng người phụ nữ đó vẫn còn sống khi họ kéo cô ấy đi, Arjo nói với tôi,
Ở đây, cái chết hiếm khi yên lặng. Đừng bao giờ tin vào những xác chết. Tiếng thét của người phụ nữ khiến tôi thao thức suốt đêm. Và ngay cả trong bóng tối mịt mù của khu rừng, tiếng hét của cô ấy như có một giai điệu, như thể cô ấy đang nhìn thấy thứ gì đó khủng khiếp đang đến gần hơn và gần hơn. Người dân rất thân thiện và tò mò. Họ muốn ở bên chúng tôi suốt ngày đêm, liên tục đặt câu hỏi thông qua Oru. Chỉ có Arjo và Oru nói tiếng Anh hoặc tiếng Bồ Đào Nha. Vì vậy, mọi cuộc giao tiếp của chúng tôi đều phải thông qua họ. Tuy nhiên, Arjo có vẻ lảng tránh, có lẽ anh ta ngại chia sẻ văn hóa của mình với những người ngoại quốc vốn thân thiện với chính phủ quốc gia. Điều ngạc nhiên là chính Arjo lại tình nguyện đưa chúng tôi đi khám phá khu rừng vào lúc bình minh. Có lẽ anh ấy muốn theo dõi chúng tôi. Khu rừng không chỉ là một vùng hoang dã mà người Amadri phải vật lộn để sinh tồn, mà còn là nguồn thực phẩm, nước và chỗ ở của họ. Nó là mảnh đất mà Thượng Đế ban tặng và là cội nguồn tâm linh của họ. Mối quan hệ giữa họ với khu rừng rất phức tạp, và một số người không muốn người ngoài vô tư đi lang thang, đụng chạm, hái lượm và đo đạc những gì thuộc về rừng. Arjo cho phép chúng tôi chụp ảnh và kiểm tra nhiều loại cây cỏ mọc đầy trên mặt đất. Anh biết cây nào có dược tính, cây nào có độc và cây nào có vị ngon. Thậm chí, anh còn biết rõ những loại mà chúng tôi không thể xác định. Anh ấy khuyến khích tôi ăn một loại côn trùng có nước tiết ra, làm tê khoang miệng và giải thích rằng nó được dùng để trị đau răng. Anh cũng chỉ cho chúng tôi những con sâu bướm đỏ có nọc độc có thể khiến một người bất tỉnh trong khoảng 1 giờ để thực hiện các thủ thuật phẫu thuật nhỏ. Nhưng khi chúng tôi phát hiện một loại nấm kỳ lạ, anh ấy nghiêm cấm chúng tôi không được chạm vào nó. Tâm trí tôi không ngừng nghĩ về người phụ nữ mà chúng tôi đã thấy bị đuổi khỏi làng, và tôi cầu nguyện rằng cô ấy đã tìm được sự giúp đỡ từ một bộ lạc lân cận. Kristen và tôi cố gắng hỏi Arjo về cô ấy một lần nữa, nhưng mỗi lần như vậy, anh ta đều phớt lờ chúng tôi, như thể không nghe thấy câu hỏi nào cả. Chúng tôi trở về làng trước khi trời tối và thấy mọi người đang chạy quanh và ra hiệu cho nhau bằng tay. Những người đàn ông chạy qua với ngọn đuốc sáng rực và một vài người phụ nữ thì thầm tranh cãi gần đó. Một trong những người đàn ông nói gì đó với Arjo khi anh ta chạy qua, và vì vậy người hướng dẫn của chúng tôi chạy theo họ. Manny, Kristen và tôi theo sát phía sau. Chúng tôi đến trước một túp lều, nơi người dân tụ tập đông đúc ở lối vào, một số người trong đó khóc thút thít. Bất cứ khi nào có ai đó thì thầm, người khác lại ra hiệu bảo im lặng. Oru bước ra từ túp lều, ra hiệu mạnh mẽ để giải tán đám đông, sau đó tiến về phía Arjo và các lính canh. Họ nói chuyện một lúc, rồi quay về phía chúng tôi. Chúng ta có chuyện khẩn cấp, Oru giải thích với Manny. Anh có mang theo nước không? Kristen đưa ra bình nước của mình, lúc này gần như đã cạn. Đi theo Arjo, ông bảo cô, hãy đổ đầy nước từ giếng của chúng tôi. Trở lại nhanh nhé. Trong khi hai người họ chạy đến giếng, Manny và tôi đi theo Oru vào trong túp lều. Bên trong là một bà lão đứng, cả người co rúm, đôi tay ôm chặt lấy cơ thể và khóc nức nở. Ở góc xa của căn phòng, có một cậu bé ngồi xếp bằng. Cơ thể cậu trông cứng nhắc và khiến tôi liên tưởng đến cách các chàng trai trẻ ngồi quanh đống lửa khi nghe các bậc cao niên nói chuyện. Đó là một biểu hiện của sự trang trọng và tôn kính. Cậu không phản ứng gì khi chúng tôi bước vào và vẫn ngồi im lặng trong khi Oru thì thầm điều gì đó với cậu. Lúc đầu, tôi nghĩ rằng cậu bé bị mất cảm giác. Có lẽ đó là lý do tại sao mọi người đều hoảng sợ. Nhưng khi mắt tôi bắt đầu quen với bóng tối, tôi nhận thấy có điều gì đó kỳ lạ trên khuôn mặt của cậu ta. Có những vệt đen chạy dọc trên má từ tai đến mũi, và suy nghĩ đầu tiên xuất hiện trong đầu tôi là vẽ mặt chiến binh. Khi mắt tôi cố gắng hiểu những gì tôi đang nhìn thấy, những dấu vết bắt đầu trông giống vết rạch hơn. Nhưng khi tôi mạo hiểm tiến lại gần hơn một chút, tôi thấy một trong những vệt đó di chuyển. Đó là những cái chân. Máu dồn hết lên đầu tôi khi cậu bé ngước lên nhìn tôi. Một cái chân khác khẽ co giật, nhẹ nhàng gõ lên gương mặt đầy sợ hãi của cậu. Old Greased Owl, bà lão cất tiếng kêu lên trong giọng nói run rẩy. Ente nimon olo Greased Owl otema. Tôi không cần hiểu rõ lời bà nói để biết được ý nghĩa. Bà đang cầu xin con nhện hãy tha cho đứa cháu trai của mình. Tôi không thể tin được kích thước khổng lồ của nó. Thứ đó bám chặt vào sau đầu đứa trẻ tội nghiệp và thân hình lủng lẳng thả dài xuống cổ.
Những cái chân sắc nhọn của nó quấn chặt lấy tóc cậu và ôm lấy cả khuôn mặt, càng siết chặt hơn mỗi lần Oru cố gắng tiến lại gần. Nếu nó cắn cậu bé, cậu sẽ trở thành một cái xác khác bị đẩy vào bóng tối. Arjo và Kristen lèn vào phía sau tôi, theo sau là 3 người lính cầm đuốc. Khi Kristen cuối cùng cũng nhận ra điều gì đang xảy ra, cô kìm chặt tiếng hét trong tay và nhìn tôi với ánh mắt kinh hoàng khó tin. Oru hướng dẫn cậu bé từ từ xoay lưng lại với chúng tôi. Khi cậu ta làm vậy, Arjo cầm lấy bình nước của Kristen và chuẩn bị sẵn sàng. Một trong những lính canh nhanh chóng ấn ngọn đuốc xuống mái tóc của cậu bé. Con nhện phát ra tiếng thét kinh hoàng và rơi xuống đất. Nó lướt về phía chúng tôi, vừa rít vừa phun ra những âm thanh đáng sợ, rồi bị những người lính còn lại đập chết ngay lập tức. Tóc cậu bé bốc cháy, nhưng Arjo dập tắt ngay tức khắc, và cậu bé chỉ bị bỏng nhẹ. Cậu bé và bà của mình ôm nhau khóc nức nở, sau đó cảm ơn những người đàn ông vì đã cứu mạng cậu. Đêm đó, tôi quá kinh hoàng với những gì mình đã chứng kiến đến mức không thể nhắm mắt lại. Đôi mắt tôi đảo khắp căn lều, điên cuồng tìm kiếm những con nhện khổng lồ quỷ dữ. Ngay cả khi Kristen cuối cùng đã có thể chợp mắt, tôi vẫn không dám lơ là. Tôi muốn bỏ chạy ngay lập tức trở lại chiếc xe Jeep và bắt một chuyến bay về Mỹ, nơi mà súng máy và súng phun lửa chỉ cách tay tôi một cái quẹt thẻ tín dụng. Tôi muốn thiêu rụi toàn bộ rừng Amazon. Vào một lúc nào đó trong đêm, tiếng la hét lại vang lên văng vẳng. Chúng thoảng qua làn gió rừng từ phía xa, nhưng chỉ trong vài phút, chúng vang vọng khắp làng. Ai đó đang lang thang trong khu trại, cào cấu vào những khung gỗ của các túp lều và gào lên đau đớn. Manny bật dậy khỏi túi ngủ và bước về phía cửa, nhưng Arjo xuất hiện từ bên ngoài và ngăn anh lại. "Hãy ở bên trong," anh ta ra lệnh. Manny phản đối, nhưng Arjo dập tắt sự phản kháng bằng một cái chạm tay. "Ở ngoài đó không an toàn đâu." Tôi muốn tranh luận, tôi muốn khiển trách Arjo vì sự vô cảm của dân tộc anh ta. Nhưng những bài giảng của Kristen và Manny vang vọng trong đầu tôi. Chúng tôi là khách trên đất nước của họ và là nhân chứng cho nền văn hóa của họ. Chúng tôi không phải là nhà truyền giáo hay đấng cứu thế, và chúng tôi cũng không đến từ một thế giới hoàn hảo. Arjo nhìn thấy sự mâu thuẫn trong mắt tôi và nét mặt anh dịu đi đôi chút. "Chúng tôi trông có vẻ tàn nhẫn," anh nói với tôi. "Nhưng tôi hứa, chúng tôi yêu thương những người mà chúng tôi đã mất. Những người đi vào bóng tối, họ mang theo trái tim chúng tôi. Nhưng chúng tôi không thể để họ quay trở lại." "Tại sao?" tôi hỏi. "Làm vậy thì hại gì chứ?" Tiếng rên rỉ không chịu nổi của người phụ nữ tràn vào túp lều của chúng tôi. Cô ấy đang ở ngay bên ngoài, đập mạnh cơ thể vào bức tường lập tranh. Sau một lúc, cô ấy lại di chuyển sang một căn lều khác. "Nọc độc của con nhện," Arjo giải thích, "nó mở ra bầu trời, kéo lùi thế giới, cho các anh thấy thế giới tiếp theo. Vào mùa xuân, khi mưa nặng hạt và nấm mọc lên, khi con rết thưởng thức bữa tiệc và con nhện săn mồi, đó là khi mọi thứ tan rã. Con rết béo lên vì chất độc của nấm, và khi con nhện ăn nó, con nhện cũng mang theo chất độc ấy." Arjo hé mắt nhìn ra ngoài cửa, quét một vòng xung quanh để đảm bảo người phụ nữ ốm yếu đã đi xa. Tiếng rên rỉ yếu ớt của cô dần tan biến vào khoảng không. Nước mắt lăn xuống gương mặt của Kristen, lấp lánh dưới ánh trăng len lỏi qua những khe hở trên mái lều. Tôi tưởng tượng những con nhện trườn qua những lỗ hổng đó, trượt xuống trên những sợi tơ mảnh mai, đáp xuống đầu chúng tôi. Một khi bị cắn, người ta có thể nhìn thấy thế giới bên kia. Arjo nói, nhưng không phải nơi thiêng liêng mà các bậc trưởng lão của chúng tôi đến. Họ sẽ thấy nơi mà quỷ dữ cư ngụ, và chúng cũng nhìn thấy họ. Anh ta nhìn Kristen. Ánh mắt của cô ấy lúc này đã chuyển từ nỗi buồn sang sự tò mò ghê rợn. Đối với chúng tôi, đó chính là cái chết, nhìn thấy những thứ mà đáng lẽ chỉ được tiết lộ vào cuối đời. Bất kỳ ai bị cắn. Kristen trả lời, tất cả bọn họ đều bị đẩy ra ngoài đó sao? Ý tôi là, còn trẻ em thì sao? Còn trẻ sơ sinh thì thế nào? Arjo cúi đầu xuống, ánh mắt tránh đi. Tôi có thể thấy anh cảm thấy không thoải mái khi nói về những nạn nhân đó. Quỷ dữ không chỉ nhìn thấy họ. Chúng cố gắng xâm nhập vào thế giới của chúng ta thông qua họ. Người bị cắn trở thành cánh cửa. Một tiếng thét kinh hoàng vang lên từ xa, kèm theo tiếng cười điên loạn và những tiếng lẩm bẩm không rõ ràng. Nỗi kinh hoàng của người phụ nữ đã nhường chỗ cho sự độc ác cuồng loạn.
Trong đầu tôi hiện lên hình ảnh một mụ phù thủy điên rồ, lẩn khuất trong bóng tối và dụ dỗ dân làng vào rừng. Manny dùng mình thấy rõ. Họ phải ra đi, Arjo nói. Nhưng đôi khi bóng tối trở nên quá đầy xác chết đến nỗi nó nôn người chết trở lại với chúng tôi. Chúng tôi trốn trong nhà cho đến khi họ đi qua. Đó là sự trừng phạt của chúng tôi. Tôi cầu nguyện rằng các anh sẽ không phải chứng kiến thêm điều gì nữa. Nhưng tôi có cảm giác rằng trước khi các anh rời đi, các anh cũng sẽ bị trừng phạt. Nếu bảo rằng tôi không ngủ được vào ban đêm thì đó sẽ là nói giảm nói tránh. Tôi đã dành thời gian đó để run rẩy dưới túi ngủ của mình trong nỗi sợ hãi tột độ, giật mình trước mỗi tiếng động nhỏ từ xa trong rừng, và chăm chú nhìn vào bóng tối trong túp lều để tìm dấu hiệu của con quỷ nhện, tiếng hét dài. Ngay cả khi ánh sáng ban mai tràn qua các khe hở trên tường, thì sự nghỉ ngơi mà nó mang lại cũng chẳng được mấy phần. Và những giấc mơ về các xác chết than khóc đã ám ảnh tâm trí tôi. Tôi đã nhìn thấy nó, con quỷ nhện, tiếng hét dài đang bò lên chân tôi và đâm những chiếc răng nanh nhọn hoắt của nó vào đùi tôi. Và tôi hét lên, giật mình tỉnh dậy. Khi tôi chớp mắt để xua đi những cơn ác mộng, hình bóng màu xanh từ nụ cười điên loạn của nó vẫn còn lưu lại sau mí mắt tôi. Các đồng nghiệp của tôi cũng không khá hơn là bao. Tôi tỉnh dậy vì thấy họ đang tranh cãi. Kristen thúc giục Manny gọi trợ giúp từ thành phố gần nhất. Manny đáp trả rằng người ngoài không được chào đón ở đây và họ sẽ can thiệp vào toàn bộ lối sống của người Amadri. Nguyên tắc học thuật quan trọng hơn mạng sống của con người á? Kristen rít lên. Giọng cô ấy thì thào, giọng cô nhỏ nhưng sắc bén. Họ sẽ quăng nó vào rừng và chúng ta chỉ ngồi đây thôi à? Bình tĩnh lại đi. Manny quát, không quan tâm đến việc hạ giọng. Cô chỉ còn 1 năm nữa là trở thành nhà nhân chủng học chuyên nghiệp. Cô biết rõ rằng mức độ tiếp xúc như thế sẽ gây tổn hại đến văn hóa của họ hơn là mấy con nhện khốn kiếp đó. Kristen nhìn tôi, cầu cứu, nhưng dáng vẻ rụt rè của tôi đã nói cho cô ấy biết rằng tôi sẽ không đứng về phía nào cả. Tôi chỉ muốn ra khỏi đây thôi. Tôi yếu ớt nói. Nhân từ quá nhỉ? Kristen đáp trả. Tiếng khóc của một đứa trẻ sơ sinh vang vọng từ xa. Kristen nhăn mặt. Tôi đột nhiên nhận ra nguyên nhân gây ra sự bất đồng của họ. Cô không thể cứu tất cả bọn họ. Manny nói, giơ tay lên với một cử chỉ bất lực. Mọi người đều chết, Kristen. Họ bị giết trong chiến tranh. Họ chết đói, hỏa hoạn, lũ lụt, dịch bệnh. Chúng ta có thể mang nó theo, Kristen nói. Đi bộ trở lại xe Jeep, lái xe đến bệnh viện. Đó không phải là điều họ muốn, Manny trả lời, chỉ tay về phía tiếng ồn. Công việc của cô là trở thành một bóng ma ở đây, không phải một người mẹ, không phải là một bác sĩ, không phải là một vị cứu tinh. Cô đang hành xử như một trong những sinh viên đại học của tôi vậy. Cô biết rõ hơn thế mà. Cái nhìn giận dữ của Kristen trở nên bất lực. Cô lau mắt. Manny quay sang tôi để đảm bảo rằng tôi không định xen vào. Đó là phần tồi tệ của cuộc sống, mấy đứa ạ. Ông ấy nói, mọi người đều sẽ chết vào một lúc nào đó. Khi chúng tôi bước ra khỏi lều, chúng tôi thấy một đám rước quen thuộc và ám ảnh của người dân trong lành. Họ lặng lẽ tiến về phía rừng, vừa khóc vừa thì thầm với một thứ gì đó nhỏ bé ở giữa. Tôi không dám nhìn, nhưng tiếng khóc nhỏ bé ấy khắc sâu vào tâm trí tôi. Con trai của Arjo, Kristen lẩm bẩm. Lời nói của cô ấy như lưỡi dao đâm vào tôi. Hơi thở của tôi nghẹn lại trong cổ họng. Người đàn ông bước ra khỏi đám đông, bế đứa con được quấn trong tấm vải vào rừng. Khi đi ngang qua, ánh mắt anh hướng về chúng tôi trong thoáng chốc. Vẻ mặt bình thản, cam chịu hiện rõ trên khuôn mặt anh ta. Sẽ có thời gian để đau buồn, nhưng không phải bây giờ. Anh biến mất giữa những tán cây. Một người phụ nữ ngã xuống đất, run rẩy và khóc nức nở, và được những người hàng xóm kéo đi. Chúng tôi dành cả ngày để bước đi dọc theo ranh giới của nhiều thứ. Chúng tôi cố gắng tránh xa dân làng, những người đang bận cầu nguyện, an ủi nhau và cố kìm nén nước mắt. Chúng tôi giữ mình ở bìa rừng, không đi quá xa nhưng cũng không lại gần làng. Chúng tôi cố gắng làm công việc mà chúng tôi đến đây để thực hiện, nhưng việc phân loại thực vật thật vô nghĩa và trống rỗng vào thời điểm này. Chúng tôi cố gắng nói chuyện với nhau và cố không gây ra tranh cãi. Chúng tôi cố gắng không đánh mất sự bình tĩnh của chính mình.
Nhưng những lời của Arjo cứ lặp đi lặp lại trong tâm trí tôi cả ngày. Đây là hình phạt của chúng tôi. Các anh cũng sẽ bị trừng phạt. Arjo không trở về cho đến khi mặt trời lặn. Khi anh trở về, anh ấy vẫn giữ nét mặt trống rỗng như trước. Tôi tự hỏi liệu anh ấy có phá vỡ phong tục của dân làng và ở cạnh con trai mình cho đến phút cuối không? Tôi tự hỏi liệu phong tục tập quán có còn quan trọng trong những khoảnh khắc như thế này không? Đôi khi bọn trẻ cũng quay lại. Oru nói từ phía sau chúng tôi. Ông ấy tham gia cùng các đồng nghiệp của tôi và đặt tay lên vai tôi. Nhưng không giống nhau. Chúng quay lại để chơi những trò quỷ quái, gây hại cho nhiều người hơn. Arjo đã đưa con trai mình đi xa để bảo vệ chúng tôi. Anh ấy sẽ ổn chứ? Tôi hỏi. Ý tôi là Arjo ấy. Đó là một câu hỏi ngớ ngẩn, nhưng tôi muốn thể hiện sự cảm thông của mình. Không, Oru nói. Sự thẳng thắn của ông khiến tôi lúng túng. Anh ấy giờ là Zumuro vào, không còn là cha nữa. Vị thế của anh ta sẽ giảm sút. Chẳng mấy chốc, những người dân làng đau khổ tụ tập bên đống lửa và những bài thánh ca đưa tang lan tỏa trong không khí vào ban đêm. Bất chấp những thảm họa đã xảy ra với Amadri, Manny vẫn khăng khăng rằng chúng tôi phải tiếp tục công việc của mình. Xét cho cùng, chúng tôi đã có khoản tiền tài trợ lớn cho chuyến thám hiểm này, và nếu chúng tôi không đạt được kết quả, ông ấy có thể phải đối mặt với phản ứng dữ dội từ cấp trên. Oru là người dẫn chúng tôi trong chuyến đi cuối cùng vào rừng. Arjo vẫn sống trong cô lập, giam mình trong nhà sau khi vợ anh trở về với bố mẹ cô ấy. Sau khi mất một đứa con trong nền văn hóa Amadri, cha mẹ thường để tang riêng biệt và thường thì cuộc hôn nhân của họ bị hủy hoại. Oru tò mò về công việc của chúng tôi hơn Arjo nhiều. Ông ấy hỏi hàng chục câu hỏi mỗi khi chúng tôi viết điều gì đó hoặc chụp ảnh một thứ gì đó. Ông ấy hỏi về cuộc sống ở các thành phố lớn và làm thế nào chúng tôi có thể phân biệt nhau giữa đám đông như vậy. Ông ấy kinh ngạc trước những câu chuyện của chúng tôi về sự lãng phí của các tập đoàn, nạn trộm cắp đất đai và sự tàn phá môi trường và những cuộc cãi vã chính trị xung quanh những vấn đề đó. Tất cả chỉ vì những tờ giấy này sao? Ông ta nói với vẻ không tin, vừa xem tờ 20 đô la Mỹ mà tôi đưa cho ông ta. Sông và rừng mới là thức ăn. Hãy nói cho họ biết điều đó. Họ biết. Kristen nói, đó mới là điều tồi tệ nhất. Tôi theo Oru đến một con suối gần đó, nơi ông ấy vừa phát hiện ra một đám nấm Amanita, loại nấm đã gây ra sự hỗn loạn cho dân làng. Kristen và Manny đang dò dẫm ở một khu vực cách đó vài trăm thước. Có một bộ tộc khác cách đây khoảng 1 giờ đi bộ. Oru giải thích, chỉ tay về phía bên kia của dòng suối. Họ cho dê ăn nấm, rồi khi chúng chết, họ sẽ cắt lấy bàng quang của chúng, và họ uống nước tiểu trực tiếp từ đó. Thật là man dở. Để làm gì? Tôi hỏi, cười trước sự ghê tởm của Oru. Tôi khom người xuống và ngắm nhìn những thứ xinh đẹp đó. Những chiếc mũ đỏ nhầy nhụa của chúng lấp lánh dưới ánh nắng chiều tà. Đối với một loại nấm nguy hiểm và bị khinh thường như vậy, chúng trông khá uy nghi. Chết tiệt, chúng thậm chí còn có mùi thơm khá dễ chịu nữa chứ. Tôi cảm thấy thương hại cho một anh chàng tội nghiệp nào đó đã tình cờ tìm thấy chúng và đã dâng chúng lên cho gia đình mình vào buổi tối. Bởi vì không còn chất độc nào còn sót lại trong nước tiểu nữa. Oru trả lời, chỉ còn lại những thông điệp từ Chúa. Ông nhăn mặt và khạc nhổ khi nghĩ đến điều đó. Đúng lúc đó, giọng nói của Kristen vang lên trong rừng. Các anh, đến đây nhanh nào. Chúng tôi chạy về phía âm thanh và thấy Manny đang khom lưng bên một thứ gì đó. Một xác chết. Tôi nhận ra cô ấy. Đó là người phụ nữ đã bị đuổi khỏi làng khi chúng tôi mới đến. Một mớ tay chân nhô ra từ cơ thể cô, nhợt nhạt và cứng đờ vì cái chết. Những vết thương kinh khủng hằn lên da thịt. Chúng quá nhiều để đổ lỗi cho việc lang thang trong rừng vào ban đêm. Mái tóc đen bết còn sót lại trên khuôn mặt của cô ấy, và vết máu khô loang lổ trên cơ, thể cô ấy đã bị lá cây và đất che phủ. Cô ấy có thể đã ngã khỏi bờ kè gần đó, nhưng những vết thương ấy là do chính cô tự gây ra. Tránh xa khỏi đó. Oru ra lệnh. Kristen tuân theo, nhưng Manny vẫn ngồi khom người gần đầu người phụ nữ, chăm chú lắng nghe điều gì đó. Cô ấy vẫn còn sống. Ông thì thầm. Cô ấy đang cố nói điều gì đó. Ngay lúc ông ấy nói ra, tôi cũng nghe thấy. Những lời thì thầm điên cuồng thoát ra khỏi miệng cô ấy. Ngay cả khi đó là tiếng Anh, tôi cũng không thể hiểu được lời cô nói, nhưng sự tuyệt vọng của cô ấy được thể hiện rõ ràng. Đừng nghe lời người chết.
Oru hét lên. Cơn thịnh nộ và nỗi sợ hãi làm giọng nói của ông trở nên sắc bén. Cho tôi ít nước. Manny nói, đưa tay về phía bình đựng nước của Kristen. Ông ấy tiến lại gần người phụ nữ, ghé tai vào môi cô. Nghe có vẻ như là... Đột nhiên, Manny ngã ngửa ra sau, dùng lòng bàn tay chống xuống đất và đẩy mình ra xa người phụ nữ. Ông lăn sang một bên và ôm chặt tai bằng cả hai tay, chửi rủa và rên rỉ. Một cái chân dài, cây guộc thò ra khỏi miệng người phụ nữ và gõ nhẹ vào cằm cô. Rồi một cái nữa, rồi một cái chân khác nữa, và một cái nữa. Một con nhện ghê tởm hiện ra ngoài ánh sáng, phát ra âm thanh rít và chói tai. Nụ cười xanh không thể nhầm lẫn trên lưng nó, báo hiệu về cái chết tồi tệ nhất cho Manny. Và rồi, con quỷ nhện, tiếng hét dài, lao nhanh vào rừng, để lại ba chúng tôi phải chứng kiến Manny lăn lộn trong đau đớn. Manny nằm trên mặt đất, ôm lấy mặt và nguyền rủa con nhện đã lừa ông. Nhưng khi ánh mắt ông cuối cùng cũng chạm vào tôi, ông không thể nói thêm lời nào nữa. Ông chỉ nhìn tôi với sự bất lực của một đứa trẻ. Kristen, một sinh viên cao học khác đi cùng chúng tôi, bắt đầu thở gấp. Cô nhìn xuống cố vấn của mình với nỗi sợ hãi tột độ. Đôi mắt cô hét lên điều mà cô không muốn chấp nhận. Thôi tiêu rồi. Kristen và tôi quay quanh Manny, kiểm tra vết thương. Tôi thả chiếc túi đang mang xuống và lục tung trong đó để tìm hộp sơ cứu. Có lẽ nó giống như rắn vậy, tôi nói. Đôi khi đó chỉ là vết cắn không có nọc độc mà thôi. Ông ổn mà, Kristen nói, xoa lưng Manny. Ông sẽ ổn thôi. Cô ấy có vẻ đang cố gắng tự trấn an mình hơn là trấn an ông giáo sư. Manny hít thở nhanh, hổn hển và nghiến răng. Mồ hôi làm tóc trên đầu, ông xẹp xuống và tay ông nắm chặt đám rễ cây ngoằn ngoèo đang trườn trên mặt đất bên dưới chúng tôi. Ông nắm chặt chúng như thể nếu không làm vậy, ông ấy sẽ bay đi mất. Không. Oru, hướng dẫn viên người Amadri của chúng tôi nói. Ông ấy đã giữ khoảng cách kể từ khi biết về vết cắn, và giờ ông ấy mới ngập ngừng tiến lại gần. Ông ấy biết mình phải là người phán quyết số phận của Manny. Các người có thấy vết sưng đó không? Tôi nhìn vào vết sưng nổi trên má của giáo sư, ngay dưới tai. Nó đã chuyển sang màu xanh. Phản ứng của da với nọc độc. Oru nói. Ông thở dài nặng nề, mang theo mọi hy vọng của chúng tôi tan biến vào không khí ẩm ướt của rừng rậm. Hãy giúp chúng tôi đưa ông ấy về làng. Tôi cầu xin Oru. Tôi sẽ đi bộ đến xe Jeep và đi tìm người giúp đỡ. Tôi biết rằng Oru sẽ phải phá vỡ phong tục của dân tộc mình để làm điều này, và tôi đã biết câu trả lời trước khi lời yêu cầu rời ra khỏi miệng mình. Không có sự giúp đỡ nào dành cho người chết cả đâu. Ông trả lời. Nếu chúng ta đưa ông ấy đến bệnh viện, ông ấy sẽ không chết, Kristen nói. Cô đứng dậy và đối mặt với Oru. Ông ấy không phải là người trong tộc của ông. Ông ấy không bị ràng buộc bởi quan niệm truyền thống của các ông. Nhưng tôi thì có, Oru hét lên, giọng nói vang vọng khắp khu rừng. Nếu tôi mang xác chết trở về làng, chính tôi sẽ là người bị trục xuất khỏi làng. Kristen định phản đối nhưng đã bị Oru ngắt lời. Ông ấy biết hậu quả. Ông ấy đã chấp nhận chúng khi đến mảnh đất này của chúng tôi. Tất cả các người đều đã làm vậy. Tôi rất tiếc về người bạn của các người, nhưng tất cả chúng ta đều phải chịu hình phạt của mình. Chúa ơi, tôi vẫn còn ở đây mà. Manny càu nhàu. Ông nhăn mặt trong lúc cố gắng đứng dậy. Oru không trả lời, thậm chí không nhìn ông. Đối với người Amadri, một người đàn ông bị Odd Crystal cắn đã được coi như người chết, bất kể ông ta la hét và khóc lóc như thế nào. Nọc độc sẽ sớm phát huy tác dụng. Chúng được kích thích bởi các chất hóa học từ nấm Amanita, và chúng sẽ cho Manny thấy những gì mà người phàm không được nhìn thấy. Chất độc gây ảo giác này sẽ tiết lộ cho Manny thế giới đằng sau thế giới của chúng tôi, vùng đất của người chết. Và nỗi kinh hoàng vô tận của nó sẽ khiến linh hồn ông ấy bị hủy hoại. Đối với người Amadri, những xác chết đang khóc phải bị phớt lờ bằng mọi giá. Tôi có thể quay lại làng và lấy đồ cho anh. Oru trả lời. Ông ấy cố tỏ ra kiên quyết, nhưng giọng ông vẫn run rẩy. Ông ta và Manny đã là bạn của nhau trong gần một thập kỷ. Chúng ta cách làng tận 5 dặm mà. Kristen quát. Chúng ta không thể đợi lâu như vậy được. Sự thật về tình cảnh thê thảm của Manny như một cú tát trời giáng vào mặt tôi. Tất cả chúng tôi đều khỏe mạnh, nhưng chuyến đi bộ đến đây đã mất khoảng vài giờ.
Khu rừng quá dày đặc, lạc lối và u ám, ngay cả khi có một người bản địa dẫn đường và ánh mặt trời ở trên cao. Nếu chúng tôi khiêng Manny trở về, trời sẽ tối trước khi chúng tôi đến nơi và lũ nhện sẽ ở khắp mọi nơi. Tệ hơn nữa, chiếc xe Jeep mà chúng tôi đã lái từ sân bay đến đầu rừng còn cách xa gấp 3 lần theo hướng ngược lại. Oru đã đúng. Manny có thể chưa phải là một xác chết, nhưng ông ấy chắc chắn sẽ chết. Đi với ông ta đi. Tôi nói với Kristen, không nghĩ ra được kế hoạch nào tốt hơn. Chúng tôi cần thức ăn, lều trại và đèn pin, nếu không thì không một ai trong chúng tôi có thể sống sót qua đêm này. Tôi sẽ cố giữ cho ông ấy thoải mái. Khi họ chuẩn bị rời đi, Oru tiến đến gần tôi và đặt tay một cách nặng nề lên vai tôi. Đừng nghe những tiếng hét, ông thì thầm. Bất kể cậu nghe thấy gì, ông ta sẽ nói những lời của nhân loại đầu tiên và không ai trong chúng ta có đủ khả năng để nghe chúng. Cậu sẽ phát điên đấy. Nói xong, Oru và Kristen chạy ngược lên con đường nhỏ mà chúng tôi đã đi đến đây. Sau một lúc lâu, Manny và tôi ở lại một mình trong rừng. Cả hai cùng nhìn quanh để tìm những dấu hiệu của con nhện tiếng hét dài. Giống như các xác chết khác bị trục xuất khỏi làng và bị đưa vào rừng, tình trạng của Manny dần xấu đi nhanh chóng. Chưa đầy 1 giờ trôi qua, ông ấy đã chuyển từ suy nghĩ này sang suy nghĩ khác, kể lại toàn bộ cuộc đời mình cho tôi bằng một dòng ý thức mông lung. Ông ấy kể cho tôi nghe về vợ và cô con gái nhỏ của mình, về việc ông suýt nữa thì bị đuổi khỏi trường ngay trước khi hoàn thành chương trình tiến sĩ, và về việc ông ấy đã từng bị gãy cả 2 chân khi đi các chuyến thám hiểm. Khi tôi hỏi tên con gái ông ấy là gì, thì vài phút sau đó, ông ấy nói với tôi rằng ông ấy không có con. Tôi có thể biết được mặt trời đang xuống thấp bằng cách quan sát hướng của những tia nắng xuyên qua tán lá. Manny và tôi ngồi dựa vào một thân cây đổ, cứ 10 phút một lần. Tôi bắt buộc phải kiểm tra liên tục để xem có nhện và những sinh vật đáng sợ từ rừng rậm khác không. Giữa các lần kiểm tra, Manny cố gắng hết sức để nói những lời trăn trối cuối cùng của mình với gia đình, sinh viên và khoa của mình. Tôi vội vã viết tất cả vào sổ tay của mình. Ông ấy sẽ lặp lại một vài lần, sau đó bắt đầu lẩm bẩm những điều vô nghĩa, rồi lại tỉnh táo trở lại và hỏi tôi về nghiên cứu của mình. Vào lúc chạng vạng, Kristen, Oru và 3 người đàn ông khác xuất hiện từ bụi rậm. Arjo cũng ở trong số họ. Tôi không thể nhìn rõ mặt anh ta cho đến khi anh ta đứng ngay phía trên tôi. Kristen ngay lập tức kiểm tra Manny. Ông ấy lúc này đang ngáy và lẩm bẩm trong khi ngủ. Những người đàn ông Amadri không để ý đến ông ta và chỉ nói chuyện với tôi. Tôi đã được nghe nói về hình phạt của anh. Arjo nói. Anh ta đưa cho tôi một ít đồ đạc của tôi và một chiếc túi, thứ mà tôi cho là thức ăn và nước. Và bây giờ chúng ta là anh em. Con trai của Arjo đã bị Odd Greystall cắn chỉ vài ngày trước. Tôi đã chứng kiến cảnh anh ta mang đứa trẻ vào rừng và để bóng tối đoạt lấy nó. Có vẻ là vậy, tôi trả lời trong sự thất vọng. Biểu cảm của anh ấy cứng như đá, nhưng trong mắt anh, tôi có thể thấy một vực thẳm của nỗi buồn và sự khao khát. Anh ấy ôm tôi không biết mình phải làm gì nữa, tôi nói, cũng sắp khóc. Chúng ta không thể đưa ông ấy trở lại xe Jeep như thế này được. Hãy làm những gì anh phải làm, Arjo thì thầm, để mặc ông ta trong bóng tối. Những người đàn ông rời đi mà không nói một lời, chúc may mắn nào, và ánh sáng buổi tối dần tắt lịm. Kristen và tôi dựng 2 chiếc lều mà chúng tôi đã mang theo. Tốc độ hối hả của chúng tôi được thúc đẩy bởi tiếng la hét và tiếng kêu của những cư dân lang thang trong rừng vào ban đêm. Chúng tôi đánh thức Manny đủ lâu để nhét ông vào một chiếc túi ngủ trong lều của mình. Sau đó, Kristen và tôi về lại lều của mình. Chúng tôi nằm trong im lặng, lắng nghe những tiếng động khủng khiếp xung quanh và rùng mình vì sự thương hại và nỗi sợ hãi mỗi khi giọng nói của Manny vang lên trong màn đêm. Đó là thằng nhóc đã làm đổ hộp thư của tôi. Y tá. Ồ, chúng sẽ tìm thấy mày thôi. Chúng luôn làm thế. Nếu mày để ý, chúng sẽ ăn trọn con mắt mày khỏi đầu mày. Chúng tôi làm việc theo ca, thỉnh thoảng đánh thức Manny dậy để ông uống nước hoặc để kiểm soát nhiệt độ cơ thể ông bằng aspirin. Nhưng khi Manny nắm lấy cánh tay của Kristen và nói với cô ấy rằng có xác chết dưới lều của chúng tôi đồng ý rằng từ giờ trở đi sẽ chỉ có tôi sẽ kiểm tra ông ấy thôi. Trong lần kiểm tra cuối cùng trước khi tôi ngủ thiếp đi,
Tôi thấy Manny đang co giật vì cười và ông đang lẩm bẩm lời cầu nguyện. Khi nhìn thấy tôi, ông ấy ra hiệu cho tôi im lặng, rồi bắt đầu kéo lưỡi quanh miệng mình bằng ngón tay. Kristen lay tôi dậy. Khi mắt tôi hết kèm nhèm, tôi thấy Manny đang quỳ gối bên ngoài lều của chúng tôi, nhìn chằm chằm vào chúng tôi bằng đôi mắt màu vàng khè. Ông ấy đã mở lều và có lẽ đang nhìn chúng tôi ngủ. Màu tái nhợt đã lan ra trên phần lớn làn da của ông. Lớp mồ hôi và dầu bóng loáng trên khuôn mặt khiến ông ấy trông giống như một xác ướp được bảo quản tốt. Tôi cảm thấy khá hơn một chút rồi. Ông khàn giọng. Cổ họng ông ấy có vẻ khô khốc. Kristen và tôi đã kiểm tra ông ấy, và khi chúng tôi thấy ông ấy tỉnh táo và có thể đi lại, sau cùng chúng tôi quyết định cố gắng đưa ông ấy đến xe Jeep. Phải mất nửa ngày đường từ chỗ chúng tôi để xe đến trại của người Ahmadri, và tôi nghĩ rằng điều này sẽ mất gần như gấp đôi thời gian. Tôi biết đường rồi, Manny nói. Đi theo tôi. Chúng tôi đi theo sau Manny, kéo lê theo những chiếc lều phòng, trường hợp chúng tôi phải ở lại đây thêm một đêm nữa. Thỉnh thoảng tôi kiểm tra bản đồ và la bàn để đảm bảo Manny không dẫn chúng tôi đi lạc, và ngạc nhiên thay, ông ấy không bao giờ sai hướng. Ông ấy ngân nga một cách vui vẻ và từ chối ăn hoặc uống bất cứ gì. Ông ấy hầu như không nói chuyện với chúng tôi và không bao giờ quay lại nhìn chúng tôi. Khi tôi đuổi kịp ông ấy để nài nỉ ông ấy uống nước, tôi nhận thấy ông ấy đã tiểu ra quần. Chúng tôi đi bộ cả ngày không nghỉ. Cuối cùng Manny ngã gục và ngủ thiếp đi trên mặt đất. Vì vậy chúng tôi lại dựng trại. Theo ước tính của tôi, chúng tôi chỉ còn đi bộ 2 giờ đến xe Jeep. Vì vậy tôi chắc chắn chúng tôi sẽ đến đó vào buổi sáng. Tôi đã sẵn sàng để tự mình cõng Manny. Khoảng 11 giờ đêm, tôi bị đánh thức bởi tiếng khóc của một đứa trẻ. Âm thanh đơn độc vang vọng khắp khu rừng khiến tôi kinh hãi. Và với mỗi tiếng khóc nhỏ, tôi có thể cảm thấy một làn sóng nổi da gà lan ra khắp cánh tay. Cái quái gì thế này? Kristen nói, tiếng hét vẫn còn vương lại nơi khóe miệng. Có lẽ có một bộ lạc khác ở gần đây. Tôi trả lời, chỉ có tụi mình thôi. Kristen nói, không có ai khác cả. Một tiếng thét nhỏ khác lại vang lên trong đêm. Là con trai của Arjo. Cô thì thầm, là đứa con trai chết tiệt của anh ta. Nó đang ở ngoài kia. Tôi mở khóa lều và dùng đèn pin rọi sáng vào khoảng không của bóng tối. Ánh sáng của đèn rọi sáng cả một đám cây vô tận xung quanh chúng tôi, nhưng tôi không thể tìm ra nơi phát ra tiếng động. Một tiếng kêu cuối cùng vang lên khắp khu rừng, rồi lặng lẽ chuyển thành tiếng ậm ừ trầm thấp. Kristen bịt tai, cô không thể chứng kiến những âm thanh kinh hoàng mà một đứa trẻ tạo ra khi nó chết. Có thứ gì đó di chuyển trên cây cách lều của chúng tôi khoảng 50 feet. Đó là một hình bóng đang bò lên thân cây. Tôi chiếu đèn vào nó, và ngay khi nhận ra nó, tất cả các cơ quan của tôi gần như bay ra khỏi miệng. Đó là một đứa trẻ. Một đứa bé tí hon, tứ chi cuộn tròn như một con ong đã chết. Nó di chuyển rất duyên dáng trên cây đến nỗi tôi nghĩ nó đang trôi nổi, cho đến khi tôi nhận thấy 8 cái chân đen của nó đang nhô ra từ hai bên. Con nhện quái quỷ Odgrist Owl đã cư trú bên trong con trai của Arjo. Tôi rụt đầu vào trong lều và đóng cửa lại. Tôi không nói gì với Kristen và nằm trong bóng tối hàng giờ, đọc thuộc lòng từng lời cầu nguyện mà tôi đã học được khi còn nhỏ. Tôi đã đếm từng phút cho đến khi bình minh đến. Nó lâu đến nỗi tôi gần như quên mất Manny. Giọng ông ấy đột nhiên vang lên trong đêm tối. Đó là thiên thần á? Tôi hy vọng đó chỉ là một trong những cơn mơ điên rồ của ông ấy, nhưng chẳng mấy chốc ông ấy bắt đầu la hét và quằn quại trong lều. Đó không phải là thiên thần, ông ta hét lên hết cỡ. Ôi trời đất ơi, cái quái gì thế kia? Kristen và tôi nhảy ra khỏi lều. Chúng tôi thấy nửa người Manny đang nhô ra từ trong lều. Ông ta nằm ngửa và đang tự cào vào mắt mình. Ông ta đã khoét thủng một bên mắt hoàn toàn và giờ đang cào nát mắt còn lại. Ông liên tục giơ tay lên để bảo vệ mình khỏi thứ gì đó. Khi Kristen quỳ xuống bên cạnh Manny, cố gắng an ủi ông, đột nhiên, ông chụp lấy cánh tay cô và giật tay cô về phía miệng. Tôi có thể nghe thấy giọng nói của họ. Ông thì thầm. Họ đã dẫn tôi đến đây. Âm thanh quá hoàn hảo, như những lưỡi dao đang đâm vào đầu tôi vậy. Manny, ông làm tôi đau đấy. Kristen nghiến răng nói. Buông ra. Chúng ta có thể chạm vào khuôn mặt của Chúa.
Ông hét lên, kéo ngón tay cô về phía miệng của mình. Bà ta đang ở trong da thịt của tôi. Cô có thể cảm nhận được bà ấy không? Bà ấy cũng sẽ hát cho cô nữa. Kristen hét lên và cố gắng chống cự, nhưng Manny đã chế ngự cô. Tôi có thể nghe thấy tiếng xương trong tay cô kêu răng rắc khi ông ta nhét nó vào miệng mình. Những dòng nước bọt và chất nôn chảy xuống mặt ông ta, và mắt ông ta trợn ngược lên trên. Tôi gỡ những ngón tay của ông ta ra khỏi Kristen và đẩy cô ra. Khi cả hai chúng tôi lùi lại khỏi Manny, cổ ông ta vặn vẹo một góc rất kinh khủng. Một chiếc chân nhện đen dài từ từ trườn ra khỏi cổ họng và chui ra khỏi miệng ông ta. Nó đập vào khuôn mặt đầy máu của ông ta, sau đó là mặt đất, và một cái chân khác trượt ra bên cạnh nó. Bàn tay của Manny một lần nữa giơ lên và chỉ vào thứ gì đó phía sau chúng tôi, và ông ta nở một nụ cười khủng khiếp. Tôi hướng đèn pin và nhìn thấy xác của người phụ nữ bị đuổi khỏi làng Amadri, cái xác mà con nhện Odgristal đã dùng để cắn vị giáo sư. Người phụ nữ đã chết hẳn, da cô ta chuyển sang màu xanh giống như nụ cười độc ác trên lưng con nhện. Cái xác đứng đó, run rẩy và co giật, nhìn chúng tôi bằng hốc mắt trống rỗng. Hàm cô ta há hốc và một tiếng rít hổn hển thoát ra khỏi cổ họng cô ta, theo sau đó là hàng trăm con nhện nhỏ. Kristen túm lấy áo tôi và kéo tôi ra khỏi cơn tê liệt. Cô ấy chạy đi nhanh đến nỗi tôi phải chạy theo tiếng hét và ánh sáng từ đèn pin của cô ấy. Xác chết của người phụ nữ kia đuổi theo, và chỉ khi tôi liều mình nhìn lại cô ấy lần nữa, tôi mới nhận ra cô ấy đang được đẩy đi bởi 8 cái chân khổng lồ nhô ra từ lưng và đùi. Nỗi sợ hãi của tôi chuyển thành động lực. Tôi lao vút qua khu rừng rậm và đuổi theo Kristen, bỏ lại Manny và những kẻ đang tra tấn ông ta trong bụi rậm. Chúng tôi trở lại xe Jeep ngay trước bình minh. Cả hai đều không thể thốt nên lời, im lặng vì sự thật là chúng tôi đã mất đi người bạn và người cố vấn của mình. Tôi phát hiện ra một đám nấm Amanita khủng khiếp bên lề đường và dành một chút thời gian để thu thập một vài mẫu. Theo một cách gián tiếp, Manny đã mất mạng vì nó, và vì vậy tôi cảm thấy mình có trách nhiệm nghiên cứu loại nấm này và viết về nó. Nó trở thành nỗi ám ảnh của tôi với việc phải chuộc lỗi vì đã bỏ rơi một người đàn ông vĩ đại trong cơn hấp hối. Vào mùa xuân, khi Amazon tràn ngập sự sống mới, loài nhện độc Odgristo được biết đến với một cái tên khác là tiếng thét dài, sẽ ăn một loài rết màu cam. Thức ăn ưa thích của con rết là loại nấm kỳ lạ này. Chất độc gây ảo giác của nó được lưu trữ trong chuỗi thức ăn và được tiêm vào vết cắn đau đớn của Odgristo. Trong tất cả các nghiên cứu về nấm của mình, tôi chưa bao giờ thấy thứ gì giống như vậy. Giáo sư Emmanuel Ortega qua đời vào ngày 21 tháng 4 năm 2015. Đó không phải là ngày trái tim ông đập nhịp cuối cùng. Đó là ngày Odgristo cắn ông. Chất độc của nó đã tiết lộ cho Manny thấy là những gì các vị thần đã cấm con người nhìn thấy cho đến cuối đời, và những gì ông nhìn thấy khiến ông la hét vô nghĩa trong 2 ngày đau khổ và vật vã. Trong truyền thống tâm linh của Amadri, sự mặc khải đó chính là cái chết. Linh hồn trở nên trong suốt và rời khỏi thế giới này, để lại cơ thể héo úa như một bông hoa đã tàn. Và tôi vẫn mang trong mình tội lỗi khi biết rằng chúng tôi đã không chôn cất người đồng nghiệp của mình một cách tử tế, mà đáng lẽ ra ông ấy nên được hưởng. Thay vào đó, chúng tôi đã bỏ ông trong bóng tối ồn ào ngoài kia, nơi những xác chết khóc than.